chỉnh, đi công trình lịch trình lắm em. Đi công trình là còn phải bình khí, bình ga nữa. Đúng rồi. Mệt. Mà mối nó đẹp hơn, mối hàn đẹp hơn. Hàn inox được không? Hàn inox hả? Hàn inox anh mua cuộn dây inox có thuốc nha. Có thuốc mà hả? Có thuốc, mấy cuộn dây này là Có thuốc chứ em. Còn nếu mà không được thì anh mua cuộn dây inox thường xài CO2 và máy này cũng xài được CO2. Đỉnh quá. Bác thử thế nào. Ủa anh không tháo đầu bếp ra để cho ấy ra. Tháo đầu bếp ra cho dây ra. Tháo đầu bếp ra. Em nhận xuống đi, nhận xuống lại ra. Cuộn mới khác nó nhìn nó. Cứ bấm đi, lúc nào nó thòi đầu ra thôi. Có cái queo gì đó. Đó mà hả? Cái đấy là hàn que đúng không anh? Con đấy là sát lớn trên công trình nữa. Đấy là sát thủ công, sát thủ công trình. Chọn chế độ 0.8 cho chị. Thấy không? Bấm vẫn lủng như thường không? Để xích máy vào đây tí nha. Làm mình không bằng trước á. Đúng rồi, làm đây này. Làm cho ấy đây nè, bằng bên này á. Làm sát đấu rồi hả? Ra ngoài lại như vậy á. Ok. Rồi. Rồi, ok. Ok, cảm ơn em.